Good morning, everyone. Chào quý vị. Seems like today we have a lot of young people, so I'd like to talk to you about meditation for children. Is that okay? Is that of interest, or you'd rather talk about adult topics? Ngày hôm nay chúng ta có nhiều em bé tới thiền, thành ra thầy muốn nói cái gì về thiền với con nít một tí. Okay. First of all, is meditation good for children? Is it really practical for children? Thứ nhất, tự hỏi ngay lập tức là cái thiền nó có thực sự nó có lợi ích gì cho con nít là không? For that, the first answer, the immediate answer is it improves their health. Thứ nhất là giúp nó khỏe mạnh hơn. Okay. What proof do you have? Bằng cớ là gì? For that, let me go up the age ladder a little bit. Muốn nói là thầy nói mấy người lớn tuổi hơn tí xíu, older people. I'll give an example. In our class, there are some old people. Trong lớp chúng ta có một số người lớn tuổi, gọi là đứng tuổi. Vietnamese call it đứng tuổi. Meaning that the age is stopped. Meaning they stop counting the years. Okay, đứng tuổi chắc có nghĩa là tại mấy bà cụ lớn tuổi quá thành ngừng không đếm tuổi nữa. Đếm tuổi nguy hiểm. Okay. So they started meditating about a year and a half ago when it first started. Rồi tới đây ngồi thiền với chúng tôi cả hơn năm rưỡi rồi. Hơn năm rồi. Within a month of meditating with us, they like to meditate. Họ thích thiền. And they within a month of meditating with us, ngồi trong một tháng mà thiền với chúng tôi, the lady started coughing. Cái bà cụ thì bắt đầu ho. And during meditation, nó ngồi thiền mà ho. And I told them week after week, and I nói cho bà cụ biết là cứ mỗi tuần nói nhắc lại. It's very good because it's healing you. Nhắc lại cho bà biết là ho như vậy là đang chữa cái bệnh. Probably lungs problem, chắc là bị bệnh phổi. And I told her that eventually you keep it up, eventually you will stop coughing. Nói là nếu mà tiếp tục ngồi thiền sẽ chữa xong cái bệnh, sẽ không còn ho nữa. She's still here today and she no longer coughs when she meditates with us. Như thầy nói đó, bà cụ vẫn tiếp tục tới ngồi thiền với chúng tôi, và bây giờ ngồi thiền cả tiếng đồng hồ không ho nữa. That shows right there that she was able to heal herself. Chứng minh cho quý vị thấy là bà cụ có thể tự chữa bệnh lại through meditation. Okay, so that applies for children as well. Và nó có liên hệ tới con nít nữa luôn. Because when we meditate, we naturally heal our body of all kinds of illness. Khi quý vị thiền là cái cơ thể quý vị đã được tự chữa bệnh lại naturally. Okay, so you believe that, then the premise of saying the meditation improves the health is correct. Nên như vậy thực sự nó giúp cái con nít đó, nó khỏe mạnh hơn một tí. Okay, in fact, if they meditate, hơn nữa nếu họ mà thiền như vậy, con nít nó thiền như vậy, they actually, if you get them to meditate regularly, nếu như quý vị mà giúp cho mấy em, thuyết phục mấy em mà thiền đều mỗi ngày đó, when they get older, they don't even cough. Nếu như mà họ lớn tuổi, sau nó lớn tuổi nó sẽ không ho như những người kia. Okay, along with a host of other illness that they can keep at bay. Không phải riêng cái bệnh ho không, đủ là bệnh nó có thể tự kiềm chế, tự chữa lại. Make sense? Okay, so it's very beneficial for their health and their growth. Nói cách khác là cái thiền nó giúp đỡ các em nó khỏe mạnh hơn và nó
trưởng, cái thân nó phát triển, nó tốt hơn. Okay, healthier body. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right, that's all I have. That's as deep I'm going to get with children meditation. All right. Also, recently we posted a video on our Facebook. Để chúng tôi có một cái video trong cái Facebook chúng tôi. And stating from Shana that there is a girl who can meditate for an hour and a half. Có một cái cô em bé 7 years old. Hey children, 7 years old. She can sit for an hour and a half. Children and adults, pay attention please. This girl here at 7 years old, she can sit in full lotus for an hour and a half. Em bé này 7 tuổi, ngồi được 1 tiếng rưỡi, ngồi kiết già 1 tiếng rưỡi. Not moving, không nhúc nhích gì hết. I know there's some of our girls here can sit in full lotus, but after half an hour they start fidgeting and have to get up. Có em bé ngày em ngồi được nửa tiếng, sau nửa tiếng mà kiết già xong bắt đầu nhúc nhích và bắt đầu phải đứng dậy. Couldn't take the pain, couldn't take the discomfort, đau chân khó chịu. All right. It turns out that this young girl, 7 years old, em bé 17 tuổi này, she started with also sitting about 15 minutes, ngồi 15 phút, đau chân, chịu không nổi. And then somehow she decided to sit longer with her mother. Từ từ em thấy mẹ ngồi thiền ở nhà, thằng ngồi thiền với mẹ. Okay, and the mother would sit still for an hour. Mẹ ngồi yên thế. So she's like, oh, I'm going to do better than my own mother. Em bé chắc là quyết định nó là tôi phải ngồi hơn mẹ tôi mới được. And she started competing, and she sat for an hour and a half, which is longer than her mother can sit. Cuối cùng thì ngồi lâu hơn mẹ mình nữa. Okay, so it's kind of cute. So why did she sit for an hour and a half? What's in it for her? Tại sao ngồi 1 tiếng rưỡi làm gì? You know why? Anyone cares to venture why? Có ai muốn biết tại sao không? Why care? Why? Yes, sir. Mind is less cluttered. You think she cares whether the mind is less cluttered or not as you? I don't think she knows. She's not aware of it. But it's true. It's true. Nói ông này nói là cái tâm nó bớt loạn ở trong. Nói được hỏi ngược lại. Ông nghĩ là cái cô này có chú ý để ý là tâm mình loạn là bớt loạn là không? Nói không sao, chắc không biết. Ông nói đúng. It's true. In particular, you hit it right on the head. Cái ông nói rất là chính xác. Why does she sit still for an hour and a half? Tại sao ngồi 1 tiếng rưỡi? Because her mind calms down. Tại vì cái tâm nó lắng xuống. The noise in her mind. Những cái ồn ào trong óc. What are the noises in your mind? Cái ồn ào trong óc quý vị là cái gì? What are the noises? Thoughts, absolutely, những tư tưởng, right? The chaos in your mind is caused by thoughts arise in your mind, okay? Những cái tư tưởng nó khởi lên, nó làm loạn, cái óc quý vị nó loạn xạ là tại vì nó khởi lên hoài mà mình không có kiềm chế được, okay? And the mere fact of your sitting still, thành mình chỉ ngồi yên thôi đó. It helps your mind calm down. Tự động nó giúp cái tâm quý vị nó lắng xuống. Applies to everyone. That's a natural process. Is the nature of meditation. Đây là cái đặc tính của cái thiền. When you meditate, naturally your mind has no choice but settle down. Khi quý vị thiền, tự động cái tâm nó sẽ lắng xuống. Yes or no? So it's for us adults, it's very good to help us cope with stress. Như người lớn thì ngồi thiền như vậy giúp chúng ta đối phó với cái căng thẳng tinh thần của cuộc đời này nó dễ dàng hơn, right? Why are we stressed out as adults? Tại sao người lớn lại bị căng thẳng tinh thần? Why is that? I tell you why. Because we are constantly reacting to the 5 sense data.
Tại vì cái tâm quý vị đó, tâm chúng ta nó luôn luôn, nó liên tục, nó phản ứng với những cái ngũ trần. Okay, the five sense data. What are the five sense data? Does anyone know? It's a Buddhist term. The five dusts. Lục ngũ trần là gì? Sound, âm thanh, right? You sit there and someone snores. Ngồi đó nghe ai có người ta ngáy. What kind of meditation is that? Thì cái gì vậy? You sit there and your husband turns on the stereo. Ngồi đó mà ông chồng bật cái máy bật nhạc lên. Has he no respect for me? Right? Yes or no? Okay. Ngồi đó ông chồng có ai bật nhạc lên cái vì nổi sung này, tại sao mà không có tôn trọng cái thì giờ thiền của tôi? Right? So we constantly are reacting to the sound data. What else do we react to? Sight, particular, okay, cái hình, sight or form. Chinese call it form. Tiếng Tàu gọi là sắc, meaning, you know, right? We're reacting. Đầu lắc, yes. When you open your eyes, someone walks by. That's reacting right there. If you open your eyes and someone walks by and says, "Oh, look at that." That means that when you close your eyes, you still are reacting internally. Cái vị mà mở mắt ra, người ta đi ngang, cái vị nhìn theo. Lúc quý vị nhắm mắt lại thiền, quý vị cũng đang nghĩ chuyện đó. You're doing the same exact thing. Okay? Sight, sound, smell. How about smell? Can you smell anything? You know, people are cooking right now to prepare for our lunch, to finalize our lunch. Quý vị biết bây giờ nhà bếp đang nấu ăn để chuẩn bị một đồ ăn trưa chứ quý vị. Okay? Typically, we would have smell coming here when you open our doors. Những cái phía này mở hai cửa này. The smell would come here and say, "Ooh, I'm going to have a good lunch today." I sit here and think about, okay? But I can have for lunch. Cái hương vị nó ngửi tới là cái mùi, ngửi một cái là mình nghĩ tới mình muốn ăn được gì. Yes or no? Okay? Or what do bakeries in the US do? They open the doors, right? So that when you walk by, you can smell something being baked. Cái gì ở đây? Người ta có cái hay, người ta là chuyên môn mấy cái hãng mà mấy cái tiệm mà bán bánh đó, chuyên môn nấu bánh xong rồi đốt để bánh trong lò, xong mở cửa ra cho nó thoáng, hơi nó thoáng là người ta đi ngang. I'd like to have some cookies. Yes or no? That's Jim too. Just the two of us. The real men love cookies. Okay, so the smell. What else do we react to? Sight, sound, smell, the taste. Yes. Once you have, I don't know about you, but once I have anything with nước mắm, fish sauce. You remember it. Người Việt chúng tôi they thích nước mắm. Yes. No. Even after I became a monk, I'm not supposed to have nước mắm anymore, fish sauce anymore. I still remember that taste very, very well. It's so distinctive, and plus it's a smell is so stinky. Mặc dù thầy xuất gia rồi vẫn còn nhớ cái mùi nước mắm như thế là vậy, không vì nó ngon không mà nó còn hôi dễ sợ. You cannot. Sometimes, you know, the stink you cannot. It's so strong that you cannot but remember it forever. Yes. So the smell. What else do we react to? Touch. Absolutely. How do we react? What kind of touch are we very attached to? Soft and mềm và smooth. Exactly. The Buddha says, we as human beings are so attached to. Đức Phật dạy rằng, quý vị biết con người chúng ta đó, rất là chuộng cái nó láng và nó mềm. Okay? Remember that. Soft and smooth. That's how they remember it. Thành ra quý vị nhớ không? Muốn cái súp ấy, là cái gì? Cái mềm và nó láng. Người ta không bao giờ quên. That's what you do. You
try to impress someone. Look, silk. Touch it, take the hands and see. And they remember. Làm như vậy. I remember, he's the only one who makes me feel this smooth. Huh? All right. You young boys pay attention to that. When you get older, you want to impress girls? Hey, look at my silk shirt. Okay? All right? Same thing with you girls. Okay? All right. So the 5 sense data, that's what we constantly are reacting to. Anh quý vị biết không? Cái ngũ trần đó, the 5 dusts actually is the Buddhist terms. Cái ngũ trần đó là cái mà khiến chúng ta nó luôn luôn nó nhảy vô. We always react to it internally. Chúng ta cứ chụp nó hoài. All right? That's what we do as human beings. Con người ta như vậy. That's why when all these 5 sense data, there are too many of them. Nó nhiều quá này. Okay? So you cannot process them quickly enough. Quý vị không thể nào chụp nó kịp. That's stress. That's part of stress. Okay? And on top of it, hơn nữa, it's your mind. It starts complaining. Óc quý vị bắt đầu nó than phiền. Okay? And then it has its own types of attachment. Cái tâm quý vị nó còn có những cái chấp trước của nó. What attachment does your mind have, ma'am? You worry about your children? Absolutely, right? Mình lo, mẹ thì lo cho con. Yes? So your mind has its own set, its own burden. Cái tâm quý vị nó có những cái gánh nặng của nó. Okay, so all these 6 dusts, the 6 sense data, những cái lục trần này. Okay, they are the cause of, they are conduits, they are the triggers, they are the reason why you get stressed out. Okay, cái lục trần nào nó khiến quý vị căng thẳng tinh thần. Okay, so when we meditate, khi chúng ta thiền, we naturally, shut down those things. You want to close your eye, nhắm mắt lại. Okay, you want to ignore the sounds, you want to ignore the smell and so on. That's why, you reduce stress naturally. Thành mỗi lần quý vị thiền như vậy đó, bớt nhắm mắt lại, bớt đùng đẩy, từ động cái tâm quý vị nó sẽ lắng xuống. Sẽ bớt căng thẳng tinh thần. So far so good. Okay, so naturally, when you're stressed out, you should meditate. Nói cách khác, những cái người khi vị thấy căng thẳng tinh thần, instead of yelling, nếu mà la hét người ta, yelling at someone, going screaming out your lungs, hét người ta, mắng nhiếc người ta, la hét, it doesn't help as much as meditating. Như vậy, bớt căng thẳng tinh thần, nên nhớ là nên ngồi thiền. Sit and still your mind for a few minutes. That's a better way to deal with to cope your stress, your daily stress. Thành ra cái vị bị căng thẳng tinh thần, nhớ là chỉ có nhắm mắt lại, thiền, lắng cái tâm xuống 5-10 phút. Does it help? Okay. All right. So the children too, they also get stressed out. This particular girl here, con nít nó cũng bị căng thẳng tinh thần. So this particular girl here, she's very stressed out mentally. Cái cô này, cái con bé, we start by asking you why did she sit for an hour and a half? Hỏi tại sao, hỏi cái vị tại sao cô có thể ngồi được 1 tiếng rưỡi? Okay, tại vì khi mà cô ngồi như vậy, cái tâm cô nó hết căng thẳng, nó bớt căng thẳng. Actually, when she sits, her mind calms down tremendously. Okay? And she says, my goodness, it feels good. When I sit like this, it feels good. Hơn nữa cô nói với thầy, she told me, she says, yes, it feels good. Cô nói thầy, cô ngồi, cô thấy cảm sảng khoái. Okay? Not only does your mind calm down, không phải riêng cái tâm nó lắng xuống, but actually she's able to enter samadhi
Cô này nhập được định và cô cảm thấy rất là sảng khoái. She feels good. Alright? So that's why she does. So for children, my point is for children, they do it because there's something in it for them. Nói cách khác, thầy nói về cái quan điểm là con nít nó thiền tại nó có lợi cho nó. Okay? Just like everything else. Unless it's beneficial, there's no point for us to do it. Không có lợi chứ nó làm cái gì. Right? So it's in her special case, it's kind of interesting. It's her way to calm down and isolate herself from the chaos around her. Nói cái khác, cái cô này, con bé này ngồi thiền tại cô có cái cơ hội để mà thiền đối với cô là một cái cơ hội để mà tâm nó lắng xuống và tách ra khỏi cái sự loạn xạ xung quanh của cô. Okay? In fact, with her samadhi level, hơn nữa, với cái trình độ định lực cô này, she has samadhi power. Samadhi, in case you don't know, samadhi is in child meditation, we measure your level very carefully, very precisely. Trong thiền tông chúng tôi coi cái trình độ quý vị. We pay attention to your level of concentration or samadhi. Samadhi is the Sanskrit term that means concentration level, concentration power. Cái định là cái trên thiền tông chúng ta là chú trọng về cái định. Là chúng tôi phải biết quý vị nhìn cái định ở đâu để coi thử quý vị cần phát triển. If we know your samadhi level, then we know how to help you get to the next level. Quý vị biết cái vị định ở chỗ nào thì có thể giúp quý vị biết làm sao mà phát triển cái định lực. Alright? So this particular girl here, she has samadhi power. Cô này cô có cái định lực. What does it mean, samadhi power? It means that she's above the average person. Có định lực có nghĩa là cái người này có cái trình độ này là hơn người bình thường. She's no ordinary girl. Không phải là người bình thường. She's a superior girl. Người là người trình độ cao. Meaning that as a parent, as someone, as a teacher, như vậy nghĩa là sao? Đối cha mẹ, đối với người thầy. I feel very good about her prospects in the future. Vì trong tương lai, cô này, em bé này sẽ sống được cuộc sống nó tốt hơn người bình thường. She'll have a way above average lifestyle. Talking about benefits, huh? If you meditate and you're able to develop samadhi power, your life will improve. Cái vì con nít mà nó có định lực, trong tương lai cuộc sống nó rất là thoải mái. Okay? It's what it takes when you become an adult children. The difference between you and the next person is one of the major things is your ability to concentrate. Con nít đó, cái sự khác biệt người lớn chúng ta là cái người có thể chú sức hơn, cái sức chú tâm của chúng ta. Okay? The more you are able to concentrate, the more you'll be able to achieve. No two ways about it. Những người mà chú tâm được, thì người sẽ có làm được nhiều việc hơn. Yes. That's the way it is. Okay. So if children are able, so that's why this girl here, I have no worries for her. Cái em bé 7 tuổi này, thầy hoàn toàn không lo cho cô. I know that even though she has difficulties, but eventually with her samadhi power, she will be able to overcome them. She will be able to better cope with the challenge of life better than the average individual, which has no concentration power at all. Để biết cái cô này, em bé trong tương lai sẽ sống cuộc đời hơn người bình thường. Tại sao? Người bình thường như chúng ta không có cái tâm nó tán loạn quá này, họ cũng không có thể nào mà
đối phó được với cái sự căng thẳng của cuộc đời được, cái sự thử thách của cuộc đời này. You buy that or not? Trust me, if children have samadhi power, okay, that's one of the best gifts you can have for them. Con nít mà nó có định lực, nó có cái căn bản của cuộc sống mà nó hơn người bình thường. Questions? Ai thắc mắc gì không? So, meditation for children in general is so beneficial. Nói cách khác, cái thiền đối với con nít nó có nhiều cái lợi. It's just too many to list. Nó nhiều quá, không có thời giờ mà giảng cái vị nghe. It's way, even like for you adults as well. Nó có nhiều người lớn như cái vị có nhiều cái lợi. And we don't even bother telling you about. Chúng tôi không nói cái vị. Because then it becomes a sales pitch. Then we have to start charging you money. Because yet otherwise you wouldn't believe it. Why would we give it away for free? All these good things. I don't know. See? So there's so many benefits for meditation. From meditation for children as well. Tôi nói thêm tóm lại. Quý vị phải nhớ rằng cái thiền đối với con nít nó có nhiều cái lợi dễ sợ. And one thing that I found to be very, very important, có chuyện rất quan trọng nữa. You know, if the children are able to experience the stillness of the mind, if they're able to calm their mind down, nhất cái vị giúp con nít thấy được lúc mà nó tán loạn, mà giúp nó lắng cái tâm xuống. It's a skill they can use the rest of their lives. Because as they grow up, become adults, there will be times our life will be so overwhelming, they need to calm down. They need to still the mind. That's when they go back to meditation. They have a skill they can turn to in the future. Trong tương lai, tụi nó sẽ trong cuộc sống nó có nhiều căng thẳng, có nhiều cái sự áp lực quá đi. Thì nó có thể biết là nó có thể dùng cái thiền để nó lắng cái tâm nó xuống. Okay? I remember I was studying for my French high school final year, the 12th grade exam, which is you have to cram day and night for months. Tôi nhớ lúc còn nhỏ đấy, đi học trường Pháp, là lớp 12 đó, phải cái thi cái năm cuối cùng. It's an examination, it's a pass and fail. You don't pass, you have to take the 12th grade again. Không phải như xứ này, chúng ta cái việc học bên kia một cái vị mà rớt một cái là cái vị phải học cái lớp đó lại. Okay, you lose one year, okay, of your life. So it's a lot of cramming. Hồi đó học phải nhét nhiều sọ dễ sợ lắm. And we usually have to cram for 2-3 months. Chúng thường phải nhổ sọ 2-3 tháng liên tiếp, every day. Okay, and that's a French system, hệ thống người Pháp như vậy đó. And after you cram, you study so hard, I remember I was so tired. Tôi nhớ vừa nhét rồi đó. I couldn't cram anymore. So what did I do? Instinctively, I sat down and meditated, even though no one ever taught me. The first time I remember in my life, I actually meditated. Bỗng nhiên cái linh tính nói thầy biết á, là ngồi xuống, ngồi thiền. So I sat into the karate, martial arts. You sit on your legs. Lúc đó thầy ngồi trên cái chân á. Because no one ever taught me how to meditate. Không ai dạy hết á. Thì cái linh tính chỉ biết là ngồi cái chân lên cái chân á. I sat for 10 minutes and mind calmed down. Okay. And I ngồi 5-10 phút, cái tâm nó lắng xuống lại. I was able to continue to study, để học tiếp. I did it only once, by the way. Làm một lần thôi. The rest of the time, I go eat, or I went to eat, or to sleep. But I still remember that moment. Mà thầy vẫn nhớ như thế. Lần sau thì không làm được một lần thôi. Okay? It's weird. So if you are able to teach your children to do this, to meditate, cái gì mà dạy con nít được, nó thiền như vậy là nhắc lại là một cái bản lệnh mà nó có thể dùng cả cuộc đời nữa luôn. It's a skill they can use the rest of their lives. Very, very useful. Okay? Any questions? Oh, thank you very much. Oh, my beer is here. Look at that. Beer của thầy tới rồi. Cool. One of the advantages of being a teacher. I have beer and you don't. Thầy uống bia được trong lúc nói Pháp. Okay. The natural question is,
how do you teach children how to meditate? Sao dạy nó thiền bây giờ? How? Sao dạy con nít thiền bây giờ? Start 5 minutes and increase slowly. Absolutely. Bắt đầu 5 phút rồi thêm. Exactly. But what do you do in 5 minutes? Tea. Tea beer. What do you do? What do you tell them? Dạy nó gì? What do you tell them exactly, Master Xianqie? What do you tell children? You teach children. Let's say I give you a sign, you 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 đứa. Okay. You give him 7 children from months, 6, 7 months, 5 months to 14 years. Okay. How do you teach them? Sao dạy nó bây giờ? Some incentives. Master Xianqie says he thinks like teaching children meditation like training dolphins. You give them incentives. Yes? Dạy giống như dạy chó vậy đó. Okay. Phải. Okay. So Shana, when you send your dog to training dog school, what incentive did they give her? Good. That's all? Treats? Ah, there you go. Treats, no? Oh, that's a very low budget school. Cô nói là khen con chó, thôi là chắc cái trường là trường rẻ tiền. Okay. Usually I talk about dog treats are like, bones, like play bones maybe, no? For her dog trainer is like, oh, good dog, come here to mama. No wonder. Okay, so absolutely, treats. I agree. Just like us, children need to have a reason to meditate. Rất là đúng. Con nít phải có cái lời nó mới ngồi thiền như chúng ta. Okay? Meditation, when I first started, I thought I wouldn't know how to teach children how to meditate. Thầy không biết là lúc đầu bắt đầu mà dạy thiền, thầy không biết. I'm glad the only kind of students I had was just adults. Sau đó người lớn mới tới học thiền với thầy thôi. And then they started bringing in children, I ignored them. Rồi bắt đầu đem con tới thầy làm lơ, because I didn't know how to teach children. Không biết dạy con nít sao nữa. I have no idea. Okay. And finally, Master Xianqie here recommends to me that we treat them like dogs. I mean, like dolphins. Treats, absolutely. I agree. So what are the treats? Okay, you decide. Okay, how about sitting with mom for 5-10 minutes? Ngồi với con. Okay, you then have forcing yourself to meditate with them. Quý vị đang ngồi thiền với nó. That's one big incentive is that mom's approval, dad's approval. Okay, mẹ ngồi chung với con, cha ngồi chung với con, ngồi xong rồi khen nó. Your approval is so important to the children. That's what Sean is talking about. A cheap way to train children like training dogs. Okay? Your approval, absolutely, is a very big incentive. Thành mình khen nó là một cái lời thưởng đó là rất quan trọng cho con nít. What else can you do? Of course, yes, Brady. Like for today, like maybe ice cream, beer. Mấy người nóng như này mình cho nó ăn dù nó ăn cà lem, Anything that motivates them, give them an incentive, để cho nó một cái lý do để nó ngồi thiền với chúng ta. It's so important because one of the things to me, at my dream, my perfect world in 2050, okay? Yeah, 2050. Remember, there's a movie called 2010, okay? Now it's 2050 for us, where I see children, parents coming home from work, and then they go, hey, children, come here, let's meditate. That's our family time together, okay? So
I feel that it would be ideal if the parents as a family we should meditate together. Tôi nghĩ đó một cái rất là tốt cho gia đình, cuộc sống gia đình quý vị là cả gia đình ngồi thiền với nhau. It's fantastic. Trust me. It's a beautiful, beautiful bonding. Nó có một cái sự liên hệ, tạo cái liên hệ rất that they cannot find with other people. Mà không có người khác. They will remember that. Oh, Dad, remember when I was younger? Yeah. What did you remember? He said, when we used to meditate together, you know. Now, will you meditate with me? It's so cool. Or when they call, Mom, my husband is so bad towards me. Okay. Hoặc là nó kêu, nó mẹ, chồng con nó đối con, nó đối lại, ngược đại con quá đi. What do you do? Calm down, honey. Put the phone down. Let's meditate for 5 minutes together. How about that? All right? It's so useful thing you should be doing at home every day. Thì khuyên quý vị nên làm như mỗi ngày. All right? You make time for your children. Mình để thì giờ cho con cái mình. Instead of, bring them going shopping or whatever, đi hoặc là mua chuộc nó, sit meditate with them. All right? It's tremendously helpful. Trust me. They remember that. They will remember it. Nó sẽ nhớ. All right? More so than the toys. The toys sẽ outgrow. Còn đồ chơi nó sẽ chán. All right? Any other question? Ai thắc mắc gì không? What are they supposed to do? Dạy nó làm cái gì? What do you tell them? Dạy nó làm gì? To meditate. What is meditation with children? Con nít nó thiền nó làm gì? Clearly, you don't have a lot of children clients, do you? No, I don't teach children actually. You don't teach children. They don't pay anyway, so. Well, I start to tell them to sit down with me, just do half cross leg or full lotus. Luckily, she can do full lotus. Okay, cross your legs, absolutely, with you. All right. And then what? That's it? Quiet their mind, that's too abstract. Can't do that. Nói là yên cái tâm xuống. It will naturally happen. You don't have to tell them. You tell them something, you have to tell them things they understand, they can relate to. You tell them things that are abstract, they cannot connect with that. Dạy cho nó trừu, nó rõ ràng, đừng dạy những chuyện trừu tượng. Because meditation with children is kind of abstract. So you have to give them specific things. Okay? Anh dạy cái trừu tượng dạy không được. They cannot do it. You have to be very clear about what they're supposed to do. So what are they supposed to do? Dạy nó cái gì bây giờ? Breath counting. 1, 2. Huh? Breath counting? Heck no. It doesn't work. Okay? Yes, Julie, what do you teach Alung? What? Well, they have fun while they're doing. Oh no, that's sacrilegious. They're not supposed to have fun. Having fun is too much movement. Meditation is stillness. Having fun is movement. Okay? So it doesn't work. Mấy cái vị nói cho nó vui chơi thì không được. Okay? It's the exact opposite. Okay? You tell them to. Someone asked me on Facebook, I said, we brag about Shana's meditation video, okay, the 7-year-old girl, and we have, close to 11,000 views now. Amazing. Beautiful. First time we ever have 11,000. This is a new record. For that page, it's about maybe maximum 1,000, maybe 2. Never 11,000. So it hits a nerve somewhere. It's kind of cool.
Okay, nhiều người coi vậy sợ 11.000 người coi. So one man asked, meditate on what? Một người hỏi ngay lập tức ngay lúc đầu là thiền về cái gì? Remember that? I said one of the first comments is meditate on what? Người ta hỏi ngay lúc hỏi ngược lại thiền cái gì? I couldn't answer, thầy trả lời không được until this morning. Tới sáng nay mới trả lời. I just texted the answer, why are you meditating? Sáng thầy mới ngồi trả lời. Because I have no incentives. And there's no children, so why do I bother? Không có con nít này dạy làm gì. Okay, so today, look at children. I better come up with something to teach children. Sáng nay thấy con nít nhiều quá. Thầy phải nghĩ một cái cách dạy con nít. So I said, what did I tell them? Shana, you didn't check it? Oh my goodness. Okay. So the man who asked a question who has been bothered for 2-3 weeks now, I said, how come they don't answer me? Thầy bắt ông đợi 2 tuần. This morning I answered him. And within 2 minutes, he says, cool! Ông thích ngay lập tức. Nội 2 phút ông trả lời. So what did I tell them? Like Thảo just said here, you cross the legs. Tell them to cross the legs. Okay? And what? Biển xếp bằng. Okay? And what? When you cross the legs, what happens when you cross the legs? Khi biển nó xếp bằng, chuyện gì xảy ra? What happened, you young girl, when you cross your legs? It doesn't feel good, does it? No? Right? You right? It's not comfortable. You know? That's a trick. You can tell them to cross the legs. It's not comfortable. Nó khó chịu. So what do you do? What do you tell them next? That's right. Don't move. That's their meditation. Đừng nhúc nhích. And that's chan right there. Cái đó là thiền, thưa quý vị. You tell them not to move, that is chan. You don't need fancy stuff. You don't need abstract stuff. Oh, breathing. Om and Padme Hum, Oh Buddha. Okay, that's for adults. For children, it's very simple. Sit still. Con nít đó, không phải như người lớn, quý vị có nói là thở rồi đếm hơi thở rồi niệm Phật rồi nó rắc rối. Con nít rất là giản dị. Ngồi yên đi con. Sit still, honey. Okay, and after that, young man, we have some beer. Huh? Interested? See, he smiles immediately. Okay, so you tell him sit still for a duration. Give him a goal. Thì nó ngồi yên nó bao lâu đó. Okay, I usually give him a goal. I say, sit still as long as I do. After that, I give you $1. Okay, ngồi yên như thầy. And usually, it costs me nothing because they usually fidget before I fidget. All right? Or you can tell them, if I fidget before you fidget, Okay? Does it help? It's that simple. Meditation with children is so simple. That's all you have to do. And, of course, make it worth their while. Okay? Give them recognition. Quan trọng nhất là phải nhớ là phải khen nó. Okay? Give them ice cream. Okay? Cho đồ ăn. Okay? Give them candies. Okay? Whatever it takes to motivate them. Okay? What would motivate you, young man? What would interest you? Video games, ice cream. You see, he's ice cream. It's a soft nerve. What else? Video games? No? How about you, young lady? What would interest you? Boyfriend? A boy? No, that's not possible. What would interest you? Money? Okay, there you go. Money. So practical, you see? For children just like us, okay, they need something concrete that they would want to have when they meditate, just like we do. No different. Giống như mình vậy thôi. Có lời nó mới chịu làm thôi. All right?
Any questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? It's that simple. Keep it very simple. Okay? That's good enough. That's all the meditation skills they require. Chỉ cần biết như vậy thôi là đủ rồi. When you get older, lớn tuổi hơn một tí. For the young lady there, lớn tuổi hơn, okay, a little bit older, I would teach them then after the next step, trình độ sau, I would teach them to recite one yin's name. Dài nó, niệm Quan Âm. For their own defense. When they're in danger, when they're in trouble, recite one yin's name. Very important knowledge to have for all of us. Lớn tuổi thêm một tí, thầy dạy thêm một tí xíu nữa là thầy dạy niệm Quan Âm Bồ Tát. Because one yin's name is one yin is a bodhisattva, Buddhist bodhisattva that makes a vow. She says, anyone who's in trouble, who's in danger, call out to my name, I will come and rescue them instantaneously. And it worked for hundreds of millions of people in the world right now. Biết bao cái vị biết trên cái thế giới này có hơn 100 triệu người là biết niệm Quan Âm khi cầu cứu, để khi mà cần cầu cứu niệm Quan Âm. I assure you, over 100 million people recite one yin's name when they're in trouble right now. Okay? One yin. Okay? One yin Buddha, one yin Bodhisattva. Please help me. That's all you do. Okay? It worked for me. I asked for help a few times in my life. It worked every single time. All right? All right, that's all I have for you today, unless you have questions. Thì có chừng nữa thôi. And for this, for the children, we can go and enjoy our lunch. And then you can pay her later. All right? Okay, thanks all for coming.